Mừng xuân sớm từ trước Tết, chương trình Tình Xuân với Hà Thanh Xuân tại Seattle. Hạ tuần tháng riêng dương lịch 2013 là những ngày chào đón mùa xuân Quý Tỵ đã được đồng hương vui xuân mua sắm và các hội đoàn đã chuẩn bị hội chợ sinh hoạt Tết cùng với ca nhạc mừng xuân. Tổ chức sớm nhất là chương trình văn nghệ Tình Xuân do nhóm Thân Hữu Phương Đông với trên 600 đồng hương quan khách vào tối thứ Bảy 26 tháng riêng vừa qua tại T-Palace Renton. Chương trình được phối hợp với các doanh gia địa phương, các nghệ sĩ thân hữu cùng với sự góp mặt của ca sĩ Hà Thanh Xuân, trung tâm EJA trong các tiết mục xổ số, ca nhạc cho thấy tình đồng hương gần gũi chung vui để chào đón một năm mới với nhiều kỳ vọng và mong mỏi cộng đồng Việt Nam luôn thành công. Đã quay DVD rồi, nhưng mà khi mà bước lên sân khấu thì Hà Thanh Xuân chợt nghĩ lại là mình phải hát ca khúc này đầu tiên, bởi vì thành phố Seattle đặc biệt đó là mưa quanh năm suốt tháng phải không quý vị? Nhưng mà mưa nó cũng có cái hay và cái lãng mạn của nó, không có biết là món quà gì đầu tiên khi mà xuất hiện, nên là quyết định hát ca khúc mưa của nhạc sĩ Văn Phụng để dành tặng cho tất cả quý vị khán giả tại Seattle tối nay ạ. Phạm Hoài Hương và Phạm Bảo Đôn, thông tấn viên người Việt Tây Bắc và truyền hình SBTN tường trình từ Seattle, Washington.